assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach and guide us how to end birth and death, leave suffering and attain bliss, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tặng thịnh, vì thứ pháp hội cập nhất thiết chúng sanh. Thịnh chiến diệu pháp luân giao đạo ngã mùng, như há liêu sanh thoát tư ly khổ đắc lạc, tất chư vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Sa Đan Thổ Sư Chế Đô Ye La Hư Đi Sam Miao Sam Phu Tô Xế. Nam mô Tại Đắc Tha Tô Già Đa Gia La Ha Đệ Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, the 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I'm able to see and hear, I will receive and maintain it. I vow to fathom the thus come one's true and actual principles. Wu shang sheng she wei miao fa bai jie wang jie na zao yi wo jin jie wa de shou chu yan jie ru lai zhe chu yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shen Guang, Venerable Left Form people, and all good advisors, Emitofuo. Chư Phật菩萨, Sư Phụ Sang人, 各位出家人, 各位善知识, Emitofuo. Chư Thật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Thiên Hóa, quý thầy cô và quý vị trí thức A Di Đà Phật. Today is the 13th of August 2017. We are at Blue Mountain Temple in Rosemead, California, to continue discussing the 6th Patriarch Sutra. We're currently on slide 22. So this is about, we're talking about the meeting between the first Chinese Patriarch, Great Master Bodhidharma, with the Emperor Wu of Liang Dynasty. Đang kể về cái câu chuyện giữa cái cuộc gặp gỡ giữa ngài Bodhidharma, vị sơ tổ bên Trung Hoa, với Lương Võ Đế. So basically, this emperor here is used to being praised by his people. Ông Lương Võ Đế là hoàng đế, thành ai nói chuyện với ông cũng là tân bốc ông hết. And therefore, when Bodhidharma remains unimpressed with his help towards Buddhism, thành khi mà Bodhidharma mà không có phục gì lắm cái công trạng của hoàng đế với là Phật giáo đó, thì hoàng đế mới kiếm cách khác để mà khoe với ông. So the emperor found another way to try to impress the Bodhidharma by revealing the depth of his knowledge. Hoàng đế mới khoe cái sự hiểu biết về Phật pháp của mình. So he says, so what is the highest meaning of what is the primary truth, the sagely truth. Thì mới hỏi là cái thánh đế mà cao nhất của Phật pháp là cái gì? Okay, he's the emperor. He wants to know what's the best
the highest level principle that Buddhism has to offer. Hoàng đế mà cái gì cũng nó muốn nhất hết, tại muốn hỏi là cái pháp mà cái pháp mà cao thâm nhất của Phật giáo là cái gì? And the answer is that there's no say straight truth. Thì câu trả lời là không có cái gì gọi là thánh đế cả. There's only natural emptiness. Mà trả lời nó là chỉ có cái hư không của emptiness of the nature, cái hư không của bản tính. Okay? And the emperor was very, very unhappy because he thought that Bodhidharma refused to answer him by playing the contrarian. Thì hoàng đế ngay như vậy rất là bực mình. Nó nói là cái ông sư này kỳ cục, là chuyên môn cái húc đầu với tôi. Tôi muốn trả lời, tôi muốn hỏi mà không chịu trả lời thẳng cho tôi. I wanted to know the highest level of truth. And what he's telling me is no highest level of teaching. It's only emptiness of nature. Không có cái pháp gì cao bên Phật pháp này đó, chỉ có cái hư không của bản tính thôi. And little did the emperor know that was the highest level of teaching in Mahayana. Thiệt ra hoàng đế không có hiểu rằng cái hư không của bản tính này là cái pháp cao nhất của Phật pháp. Okay? If you practice Mahayana, khi vị tu Phật pháp, and the highest level possible you can attain is to see this emptiness of the nature. Cái mà cao nhất mà quý vị có thể thấy được là thấy được cái bản tính không của cái Phật tính của quý vị. So actually, Bodhidharma was answering the emperor's question. Is the emperor who was stupid that he couldn't understand it? Thiệt ra lúc đó là ngài Bodhidharma trả lời thẳng cho Lương Bảo Đế, dạy ông cái pháp mà cao nhất trong Phật pháp. He says, this is the highest level of comprehension you can attain. Đây là cái trí huệ mà bậc trí huệ mà cao nhất mà trong Phật pháp mà quý vị có thể đạt tới được, là khi thấy được cái tự nhiên hư không. It says, remember, this Indian monk here, Chinese is not very good. Thank you. Phải nhớ rằng hồi đó cái ông Bodhidharma tiếng Tàu ông dở dễ sợ lắm. So his choice of words is not very good. It's a very old Chinese. Đây là dùng những cái danh từ bên tiếng Tàu mà không có những danh từ Phật pháp. Ta don't phải dùng những danh từ rất là thông thường mà giảng cái pháp đại cao nhất của Phật pháp cho Lương Bảo Đế nghe. And yet he has to use very simple words to explain the highest principle in Buddhism to the Emperor of China. And he used cô rạn ngũ sân, dùng chữ là dùng có 3-4 chữ không mà nó bao gồm tất cả cái pháp mà cao nhất trong Phật pháp. Okay, and the emperor then very, very vexed. He says, "Then who are you? What are you doing here in China?" Basically, okay. And ông hoàng đế ông rất bất mãn, nói vậy chứ ông là ai? Ông làm có nghĩa là ông làm gì ở đây? Cái sư của tôi. Không phải ông là tổ sư mà qua làm mà trả lời không nên hồn nên dáng. You are a patriarch and yet your answers are meaningless. Okay? Nonsense. You give me nonsense. What kind of patriarch are you? So he says, who's standing before me? See, that's how the emperors speak. They don't, they're not coarse, like yelling at you. Quý vị thấy không? Cái hoàng đế ta nói chuyện khác chúng ta. Cô Quảng Ngân cô giận cô chửi ngay lập tức. Còn hoàng đế nói gì ông là ai? So the emperor says, who are you? Who's standing in front of me? Hoàng đế còn this is what you learn about how emperors speak. Chinese emperors speak. Đây quý vị thấy không? Đây quý vị học kinh
Phật Pháp thực ra cái việc học cái cách mà hoàng đế người Tàu ta nói chuyện đó sao? How they express their discontent. Ông hoàng đế mà diễn tả cái sự bất bình của mình, cái phật lòng của mình một cách nhẹ nhàng như vậy đó. You gotta be an emperor to appreciate this. Quý vị, I'm training you the emperors in the future and hopefully replace and become a good emperor. I hope you become a good emperor. Hy vọng trong tương lai thì hy vọng quý vị trở thành một hoàng đế rất là giỏi. You have to learn to speak the language. Phải học những cái danh từ như vậy. So who's standing before me? Hoàng đế nói, instead of saying, what kind of idiot are you? Thay vì nói là tại sao ông trả lời một cách dốt như vậy? Nói là who are you? You know, who's in front of me? Nói là vậy, người trước mặt tôi là ai? And Bodhidharma says, I know not. I don't recognize him. Ông trả lời là không có biết, không có nhận ra được. What do you think? Sư cô nghĩ sao? Hả? Trả lời ác không? Không nhận ra được. I don't know. I don't recognize him. Tôi không biết là cái người đó là ai. What does it mean to you? Nghĩa là sao? Huh? What does it mean? I know not. Bú sư. Bất thức. Không có nhận ra được. What does it mean? Nghĩa là sao? The answers here are, you know, when the emperor asks him a question, answer immediately. Lúc thì quý vị phải biết lúc đó mà hoàng đế mà hỏi một câu là Bodhidharma trả lời ngay lập tức in his poor Chinese. Danh từ tiếng Tàu không biết mà trả lời ngay lập tức. Trả lời là bất thức. I don't recognize. Literally, I don't recognize it. What does it mean? Tại sao trả lời như vậy? Why did he give the emperor that kind of answer? Use your imagination. Why? You're so cool. You know, this is a guy who hardly speaks Chinese and bú sư. Ông nói tiếng Tàu không được mà trả lời một cách cốc lộc như vậy. Bất thức. What does it mean? Yes. I'm not Korean. I is his ego, his physical body, and because the emptiness, he cannot know, you know, the depth of the emptiness. But the answer is who's standing before me? How do you answer this question? Ông hoàng đế ông hỏi móc, ông hỏi là bây giờ ai đứng trước mặt trẫm đây? Why couldn't he say emptiness? Tại sao ông trả lời emptiness or nobody hoặc là không có ai? He can't say 1st Patriarch of Mahayana. Không thể nào trả lời tôi là sơ tổ của Đại Thừa, của xứ Tàu này. Huh? Can't do that, right? It would be such a low class. It's not worthy to answer the emperor that way. Nếu mà hoàng đế mà hỏi mình trả lời như vậy, mình thua bị hoàng đế. You'll be outclassed by the emperor. You say, I'm the patriarch. You're the emperor, but I'm the patriarch. Okay? It's amazing the wisdom here. He just answered, bất thức, bú sư. I don't recognize it. Not recognizable. Nghĩa là sao? What does it mean? Huh? No suggestions, no ideas. See? It's so cool because all of you don't know what to say. That's my first reaction too. What? What do you mean not recognized? You know, I don't know, I know not. Yes. Then you know nothingness.
Can you know nothingness? If you know at all, then there's nothingness. You cannot know nothingness. You cannot know nothingness. Certainly the boy is becoming so vocal. Yes? I think the way he's answering is really will make the emperor more intriguing. Because normally if somebody would ask who's standing before me, he would say, I am so and so on. But he didn't answer straight that way, but he was more like, he's humble, at the same time, kind of like the emperor would think about the situation more. That if there is an end to that conversation, it will continue. Basically, he says 不是, meaning literally not recognized, not aware. Okay? Cái bất thức này, cái là không ý thức được, không thấy được, không hiểu được. Okay? There's no way for the emperor to see. Okay? And that's what chant masters do sometimes. They give you an answer that you cannot comprehend. Đó, nhiều khi vị thiền sư ta trả lời như vậy đó, để cố ý quý vị không thể nào hiểu được. Sư cô già có ý kiến. The old nun has an idea and she's laughing now. She likes it. You're stupid. Exactly. Đúng. And she's very good. I agree with her assessment. Đây là ông tổ sư này chữ khéo hoàng đế. Ông nghĩ ông thông minh, hoàng đế nghĩ ông thông minh, ông giỏi, thì ra ông không biết vậy đó. Okay? Bất thức, ông có giỏi, ông cũng thấy không được. Basically says, no matter how bright you are, how well read you are, you cannot recognize me. You cannot recognize the person standing in front of you. Là ông chữ khéo. Ác như vậy đó. You see? He's insulting the emperor. He's chiding the emperor. Mặc dù ông có giỏi bao nhiêu, ông đọc sách bao nhiêu nữa, ông không thể nào thấy được cái người trước mắt ông. Dễ sợ không? See, the old nun is that kind of person. She gets it. The oldest person in the assembly today got the right answer. Sư cô già lớn tuổi nhất mà trả lời đúng nhất. The patriarch actually were chiding the emperor with their answer. Thì Bodhidharma là đang mắng khéo ngài Lương Bảo Đế với câu trả lời bất thức. Nói vô ích, ông nhận ra đường. No matter what I tell you, you can't comprehend, you can't recognize what I'm teaching you, what I am about. Cái khác là bất thức có nghĩa là tôi có dạng hoàng đế bao nhiêu, hoàng đế không thể nào thấy được, không thể nào hiểu nổi. Tại hoàng đế nông cạn quá, you too shallow. Hoàng đế này quá nông cạn này, tôi giảng ông không thể nào ông hiểu được. Alright? Agree, disagree? Đồng ý là không đồng ý? The nun is shaking her thigh. Oh, I got the right answer for once. Sư cô già rung đùi khoái chí lắm. Alright? So actually, you think that the patriarch is trying to please the emperor. Quý vị thấy tức cười không? Vì tổ sư đi chân không. This probably is walking barefooted, and yet he's chiding the emperor. He's insulting the emperor. Mà ông dám tới mà mắng khéo hoàng đế. Okay? And to me, this is most remarkable. Cái này thầy phục cái chỗ này. This is the best answer throughout the exchange. Đối với thầy, cái câu bất thức là cái mà hay nhất của cái sự tương ngộ giữa hai người này. To me, it's the best answer of this exchange. Because thầy thích cái này nhất. Giữa cái câu đối thoại, đàm thoại giữa Lương Bảo Đế với cái ông Bodhidharma, thì cái câu trả lời là câu thầy thích nhất. I love this. Okay? Because he's acting like
a teacher. Cái tư cách một cái người thầy dễ sợ hơn. He's chiding the emperor and teaching him at the same time. Vừa mắng khéo ông hoàng đế, vừa dạy hoàng đế cùng một lúc. All right? Questions, comments? Thú vị. I mean, this is the best exchange I've seen. And I wasn't really paying attention until I have to explain it to you. Thú thật cái vị thầy không để ý cái chuyện này, tới khi mà giảng cái mới nghĩ cái sâu xa ở câu trả lời đó. Okay? So because of that, the three simple answers that Bodhidharma gave the emperor was very disenchanted with this Indian monk. Vì có 3 câu trả lời đó không, hoàng đế Lưu Hoàng đế rất là thất vọng, rất là bất mãn. So he basically says, you can go, you can leave. I don't want to spend more time with you. Thì hoàng đế mới lơ là, không muốn nói chuyện nữa. So Bodhidharma left. Vì Bodhidharma biết hoàng đế không muốn nói chuyện mình nữa, thành nó bỏ đi. Okay. Now the question remains. Okay. Why did he not try to be more polite and more accommodating to the emperor? Cái câu mà thầy thắc mắc là cái vấn đề thầy thắc mắc là tại sao cái cơ hội nó tới như vậy? You met with the emperor, the most powerful man in China, and you probably need this guy's help to propagate Mahayana. Cái vị thế giống như mình gặp tổng thống xứ Mỹ này, tổng thống xứ Tàu ấy, nếu như mình được ta ủng hộ mình phải là dễ hoằng pháp hơn không? Wouldn't it be much easier if the number one man of the country supports you? Why didn't Bodhidharma try to, to be more accommodating? Tại sao Bodhidharma lại khốc lộc như vậy? Why is that? Don't you wonder? Cái vị không thắc mắc chuyện đó hả? No one ever asked about this. Không ai hỏi cái chuyện này. Tại sao mà gặp cái người mà có quyền thế nhất của cái xứ này mà không uyển chuyển với thế? Why is it you meet the most powerful man and yet you're so inflexible? Tại sao mà cứng cáp quá như vậy? That's not Chan. Cái đó đâu phải là thiền đâu. Chan is very flexible. Cái thiền nó uyển chuyển dễ sợ lắm. No? Yes or no? Don't you wonder? Why didn't he try to be more flexible? Tại sao? Không ai thắc mắc chuyện này. Tại sao gặp hoàng đế mà không có uyển chuyển, khéo léo hơn một tí nữa? Yes, Brady. It was more respectful. Hmm? Well, the emperor was unimpressed. If he left, it was respectful of not holding court any longer with an emperor that wants nothing to do with you at that moment. He could have chosen a longer answer to elaborate more. Your Highness. The highest level of Buddhism, the highest teaching Buddhism, or if he can ask for an interpreter and say, I can't explain this in Chinese. Could you get me an interpreter? Let me explain to him. Okay, so that nothing gets lost, or at least it's clearer to you that, the highest level of principles in Mahayana is the realization of something called true emptiness. Okay, the emptiness of the nature. That you could spend a little bit, a few more minutes elaborating a little bit and help the emperor understand, right? Why didn't he? Cái vị thế, tại sao ông Bodhidharma không có uyển chuyển một tí, nói là bạch bệ hạ là cái thì giờ giảng thêm một tí là cái ý nghĩa của cái đệ nhất nghĩa của Phật giáo là cái gì? Nếu cần thiết kiếm người thông dịch cho ổng, tại sao không làm như vậy? Sao cứng cáp? Why is he so inflexible? Yes. But because Dharma already knew that the emperor is not going to understand no matter what. No matter what? Yeah, because the first thing
Close. Close. She says that the emperor has made up his mind already. He's not omnipresent, therefore, and so forth. Close. Ông nói là câu trả lời nó là hoàng đế đã không có bất phục rồi, bất mãn rồi. Thành ra làm gì cũng vô ích. Cô Quang ơi. Đúng. Mà tại sao không uyển chuyển? Người có phước thì mình uyển chuyển một tí, mình nói thôi kệ mà, con cứ tới nấu ăn đi mà không sao đâu. Rồi từ từ sửa lưng thầy sau. Sao? Tại sao không uyển chuyển được như vậy? He said you're talking to buffalo, so what's the point? Đầu óc cũng trâu. Sao? Yes, the old nun has another answer. Chứ cô già có ý kiến khác nữa. This woman is brutal. Cái bà này công nhận bà ác, người phũ phàng dễ sợ. This woman is brutal. She says the patriarch doesn't want to waste his time with the emperor. Phũ phàng quá. He says that's cruel. That's lack of compassion. Cái người câu trả lời cái người này, cái người thiếu cái tâm từ bi. Okay, lack of compassion. No, I disagree. Thầy không đồng ý. Anyone? Yes. So the emperor's support or attention to Dali Bodhidharma should be coming from his own heart, not by Bodhidharma trying to persuade him. Close. Very good. Very close. Getting close. They say you want to help, it's come from your heart, not from me trying to sell it to you. Mình muốn giúp mình là phải từ tâm họ, không phải là mình phải khéo léo và chiều chuộng để mà họ giúp mình. Anyone? Yes, sir. Closer. Very good. Càng ngày càng đúng. He only helps himself. Precisely. Here's a problem with the emperor. The emperor doesn't really want to help the monks. Doesn't really want to help the Buddhists. Sự thật các vị biết sao? Lương Bảo Đế đâu có muốn giúp Phật giáo đâu. Đâu có muốn là giúp mấy thầy mấy cô đâu. Ông chỉ muốn giúp mình thôi. He's only helping himself. In what way? Ông chỉ muốn giúp mình thôi. Nghĩa là sao? He does what he pleases. Thích thì làm thôi. Right? He's capricious. He feels like it, he does. He doesn't like it, he stops. He doesn't want to help Buddhism. Đâu phải ông muốn giúp Phật giáo đâu. If he really wanted to help Buddhism, to help propagate Buddhism to rule his country, then Bodhidharma would have probably accepted the offer. Theo thầy nghĩ, ông Lương Hoàng đế, Lương Võ đế này thực sự không muốn giúp Phật pháp đâu, không muốn giúp Bodhidharma nào. Thực sự mà tâm ông muốn giúp phát triển Phật pháp để mà giúp cái dân chúng ổng là Bodhidharma đã chấp nhận rồi. He really never wanted to help Buddhism, help his people. He only does things as he pleases. Ông này chỉ thích làm, mình thích thì làm thôi, chứ không phải thực sự muốn giúp cái nhân dân của mình. Okay, that's number one. Thứ nhất là ông này thực sự không muốn dùng cái Phật pháp để mà trị dân đâu. The emperor never intended, never appreciated the fact you can use the Buddhist principles to rule over his country and make his country more prosperous, more better off. His people would be better off. Tại vì nếu thực sự mà họ Lương Võ Đế mà tin rằng dùng cái Phật pháp để mà dạy cai trị dân chúng thì cái nước ông sẽ mạnh hơn nữa và dân chúng sẽ sung sướng hơn nhiều nữa. Okay? He never really believed in that. Okay? And the reason number two, lý do thứ nhất là như vậy. He never really wanted to help. That's why Bodhidharma turned him down and never tried to approach it. Người ta không muốn giúp thì tại sao mình tới cầu cạnh ta làm cái gì?
Can you appreciate that? If a guy doesn't really want to help, why should you bother? Okay? That's why. Because I feel that if you were the patriarch and someone really wants to help you, you would not turn that person down. Quý vị đồng ý không? Một cái địa vị người tổ sư mà người ta muốn giúp đóng góp vào cái Phật pháp, cái sự phát triển Phật pháp, mà sao mình từ chối được? Thành cái người tổ sư này từ chối tại vì ông kia thiệt sự không muốn giúp. So the reason of the denial is that the emperor never really wants to help. He doesn't really want to help at all. Okay? And number two, chuyện thứ nhì, because of that, okay, if you let him close to you, he'll create more offenses. You harm him. He'll do harm to himself. Chuyện thứ nhì mà đối liên quan ngài Lưu Ngộ Đế, cái ngài Bodhidharma hơn nữa, là cái người ta không muốn giúp mà để tới thân cận mình đó, là người ta sẽ tạo nghiệp và người ta sẽ đọa vì cái đó. Không cho nó tới gần được. That's why you cannot allow them to hurt themselves. Không thể nào để nó tới gần mình để nó tự đọa, nó sẽ bị đọa. You buy that? That's why Bodhidharma had to leave. Bởi vì ngài Bodhidharma phải bỏ đi. Tại không muốn hại cái ông này. Didn't want to hurt this guy. That's why. My master explained, I tried, the Bodhidharma tried to help Emperor Wu, but Emperor Wu didn't get it. Okay. Ngài Tiến Hóa, ngài giảng á, là ngài Bodhidharma chủ ý là muốn giúp cái ông Lương Võ Đế, mà tại Lương Võ Đế không thể giúp được. I don't share that perspective. Thầy không có đồng ý với cái quan điểm đó. Okay, because to me, Bodhidharma has great wisdom. If he can simply bypass it, if he can simply overcome the small difficulties with Emperor Wu. Okay, đối với thầy, ngài Bodhidharma trí huệ là đại trí huệ, thành ra đại tuệ giác, thành ra nếu mà giải quyết vấn đề mà hiểu lầm với ngài Lương Ngộ Đế rất là dễ dàng. Thiệt sự đối với thầy, tại cái ông vua này ông không muốn giúp đâu. The truth to me, the reason it has to end that way is because Emperor Wu never had respect for Bodhidharma, nor Buddhism as a matter of fact. Okay? Thành đối với thầy, lý do mà ngài Bodhidharma phải bỏ đi là tại vì Lương Ngộ Đế thiếu cái sự kính trọng và thực sự công tâm, không muốn giúp Phật pháp đâu, không muốn thế nào hết. Chỉ muốn tùy hỷ thôi. All right? Yes, sir. By the emperor's questions alone, you can see that he didn't respect them. I'm sorry? By the emperor's questions alone, you can see that he didn't respect Bodhidharma. Right. He's just trying to impress Bodhidharma. It's a lack of respect. Okay. And the question by the attitude, the question revealed the emperor's attitude. I'm the emperor, I'm above you. Quý vị thấy cái câu hỏi của ngài Lương Võ Đế cho thấy rằng cái thái độ nó không có cung kính. Người không cung kính dạy không được. If you are not respectful, you will not be taught. Okay? This is not a class at Harvard or something where you pay and you're entitled to be taught. Okay? You are taught only because you are respectful. Ở đây không phải mình tới trường đại học mình trả tiền xong người ta phải dạy mình, không có chuyện đó đâu. Trong cái Phật pháp mình, cái tâm quý vị phải cung kính trước cái đã mới được dạy. Không cung kính không ai dạy đâu. If you're not respectful, I repeat, the great teachers will never bother with you. All right? That's the difference between Buddhism and worldly knowledge. Đó là sự khác biệt giữa cái pháp của tâm linh với cái thế gian pháp. All right? And so after even though the Emperor Wu was unimpressed, he had to bring it up to his advisor, Master Trư Cung. Thì hoàng đế không quên được cái chuyện đó. Lần đầu tiên gặp một cái người mà khó chịu, nó không có
không có giả lạ với mình. Lần đầu tiên gặp người như vậy. Okay. Mới hỏi cái ông quân sư là ngài Trí Công. Okay. Trí Công is a fourth stage arhat. Ngài Trí Công á, là một cái người vị tứ quả là okay, and highly respect by the emperor. Ngài Lương Bảo Đế kính trọng cái ngài Trí Công này. You see, he respected Trí Công of fourth stage arhat, and he had no respect for Bodhidharma, which is a Mahasattva. Thì nó cười quý vị thấy cái thế gian như vậy, tứ quả La Hán ai cũng trầm trồ khen ngợi. Còn một cái vị đại Bồ Tát á, thì tới người ta coi thường. And Trí Công says, you still don't recognize him? Thì Trí Công mới trả lời, ủa, ngài vẫn chưa, bệ hạ vẫn chưa nhận được cái người này hả? Em says, no, I don't, I know not. Is the answer. Hoàng đế nói không. This is Guo Yin transmitting a Buddha's mind seal. I don't know how Trí Công knows this, and I don't know this. Thì Trí Công mới trả lời, đây là Quan Thế Âm Bồ Tát đang truyền cái tâm ấn. Alright. And trả lời là so that's supposedly Guo Yin Bodhisattva. Như là Bồ Đề Đạt Ma là Quán Thế Âm Bồ Tát. Any questions? Ai thắc mắc gì không? All right. Slide number 24. Tấm 24 thì hoàng đế mới lập tức gửi người đi theo để mà mời ngài Bồ Đề Đạt Ma trở lại. So the emperor wanted to make amends and send someone to fetch for Bodhidharma, and Trí Công says it's not necessary. Even the entire nation could beseech him, he would not return. Thì Trí Công mới trả lời là bệ hạ không cần làm nữa, tại vì sai sứ giả làm cái gì? Tại vì cả cái quốc gia này mà ở đi khẩn cầu nữa, ông không trở lại đâu. Excuse me. Questions? All right. Slide 25. Tới tấm 25. So he went to Nanjing and listened to Dharma Master Shen Guang. Okay. Thì Bồ Đề Đạt Ma mới tới được Nam Kinh, các thành phố Nam Kinh. Nghe cái ông thần quang này giảng kinh hay lắm. When Shen Guang explained the Dharma, it rained the heavenly flowers, and the earth sprung forth the lotus flowers. Mỗi lần mà thần quang mà giảng kinh đó, thì thiên hoa nó rơi xuống, và mặt đất mọc lên gì hả? Lotus flower. Hoa sen. Thank you. And after listening to the sutra lecture, Bodhidharma asked, sau khi mà nghe thần quang giảng kinh rồi, okay, Bodhidharma mới hỏi, Dharma Master, what are you doing? Bodhidharma cũng có cái, he has a sense of humor. Đọc cái phần này, quý vị thấy ông Bodhidharma có một cái tính khôi hài. What are you doing? Hỏi là sư phụ làm gì vậy? Okay. And Shen Guang patiently answered. Thần Quang mới rất là kiên nhẫn trả lời, tôi vừa giảng kinh. I just explained sutras. Okay.
26. So Bodhidharma asked, why are you explaining sutras? Mấy Bodhidharma mới hỏi tiếp, vậy tại sao mà Pháp Sư giảng kinh làm gì vậy? I'm teaching people to end birth and death. Tôi đang dạy chúng sanh liễu sanh tử. And Bodhidharma, how do you do that? In this sutra you explain the words are black and paper is white. How does that teach people end birth and death? Thì Bodhidharma mới hỏi ngắn lắm, nói ủa sao mà thầy dạy cái người ta liễu sanh tử hay vậy? Kinh đó, thì chữ mà mực đen ở trên giấy trắng, mà thầy giảng cái kinh này làm sao mà giúp người ta liễu sanh tử được? 27, 27. And Shen Guang didn't have an answer for this, so he's fuming, he was furious. And Thần Quang trả lời cứng họng, trả lời không được, thành ra nổi giận lên. He whipped out his metal beads. Ngày xưa ông này ông có đeo một cái chuỗi bằng sắt. A very scary thing. This guy here wears a set of metal beads. Cái ông sư này khiếp lắm. Cái sâu chuỗi ông là bằng sắt, not like crystal we do nowadays. Thời buổi này chúng tôi dùng đá đá chứ không dám dùng sắt, because we know we still have a temper. And this is thanks to Shen Guang. Cái này là nhờ cái gương của ông Thần Quang đó. Thành chúng tôi bây giờ không ai mang đồ sắt nữa hết. Okay? Because Shen Guang, when he loses his temper, and the guy has a huge temper, ông Thần Quang là nóng tính dễ sợ. Thì mỗi lần ông nóng như vậy, ông dùng cái sâu chuỗi này giống như cái vũ khí. This is, by the way, this is among secret weapon. Okay? Đây là cái vũ khí đặc biệt của chúng tôi. Okay? For monks and nuns. Yeah. So whipped out his beads and said, "You're slandering the Dharma," and whacked him on the face. Yeah. Ông Thần Quang nói gầm lên, nói ông dám phỉ báng Phật pháp, quất một cái vào mặt cái ông Bodhidharma, and broke his two front teeth. Và đánh gãy hai cái sâu chuỗi bằng sắt, nó đánh gãy hai cái răng cửa của Bodhidharma. So now he smiles like Leon Spinks. And Bodhidharma did not even move or say anything. Bodhidharma để nó đánh gãy hai răng, không nhúc nhích, không nói một tiếng. Okay. Bruce Lee was say, acha! Bruce Lee chắc chắn là giờ dùng quinh chân ra để mới đỡ rồi. You know? Not Bodhidharma. Didn't move. Người có võ sư là đương nhiên giơ tay đỡ rồi. Ông này đứng nhúc nhích, không nhúc nhích luôn. Okay? Not because he's slow. Không phải ông này ông chậm đâu. He's extremely fast. Ông này là if he can answer the emperor's question immediately, that's how fast his reaction is. Quý vị để ý hồi nãy thầy nói không? Trả lời hoàng đế hỏi một câu trả lời ngay lập tức, không cần suy nghĩ. Quý vị biết cái óc nó lẹ chừng nào, that's how fast his mind is. Cái trí nó lẹ như vậy đó. Thành quý vị tưởng tượng ông muốn né là dễ. So let me assure you, for him to avoid this being hit is very, very easy. Đối với cái trình độ ngài Bodhidharma mà né cái đấm này rất là dễ, quá dễ dàng, mà không nhúc nhích. Yet he didn't move. Alright. Number 28, tấm 28. And it was believed back then that if a sage's tooth falls to the ground, it won't rain for 3 years. Rồi đó có cái truyền thống, có cái người ta đồn rằng á, nếu như mà cái răng của một vị thánh nhân mà rớt xuống, đụng xuống đất á, thì sẽ bị hạn hán 3 năm trời. So
Bodhidharma thought, if it doesn't rain for 3 years, people will starve. I come here to save them, not to kill them. That's why he swallowed them. Thì Bodhidharma mới nghĩ, tư tưởng khởi lên, nói là nếu như cái răng này nó rớt ra ngoài, nhổ ra, thì sẽ bị hạn hán 3 năm trời. Thì như vậy nhân chúng sẽ rất là khổ sở. Tôi không thể làm chuyện được, thằng nuốt cái răng. Alright? And then he went away, và bỏ đi. You see how lonely it is to be a patriarch. Quý vị thấy làm tổ sư nó đơn côi như vậy. No one appreciates you and everyone abuses you. Quý vị thấy tổ sư rất là cô đơn, là không ai cũng coi thường mình và ai cũng sai sẻ mình hết. Okay, I wouldn't recommend this. I wouldn't want to be patriarch. Thầy không dám làm tổ sư. I admit to you, being patriarch doesn't turn me on. Đối với thầy làm tổ sư chả có lợi hết. It's not very good profession. Yes, ma'am. Bodhidharma was treated so badly. Was it because he wasn't Chinese and he was Indian? The question is, he was so poorly, see such a poor treatment and treated so badly actually. Is it because of the racism, because he's black and the Chinese are yellow? Câu hỏi là Bodhidharma bị không, người ta bị khinh thường, coi khinh bỉ như vậy, có phải vì người Ấn Độ là không? You have to ask Chinese. Mấy người Tàu nghĩ sao? I'm no Chinese, so I don't know. Thầy trả lời này không được, hỏi người Tàu. Sure. Mấy người Tàu. Are we asking Chinese people? What do you think? Is it because the Chinese people look down upon the Indians? Like, so they're thinking of going to war with them nowadays? Có phải vì người Tàu khinh thường người Ấn Độ, thành ra bây giờ họ sắp đem lính qua quýnh lộn, khiêu chiến với người Ấn Độ? Did you hear that? That the Chinese have a countdown to send the army over to attack the Indians? Yes, right now. You don't watch the news. Bây giờ nghe nói là tổng thống Tàu đó đang sắp sửa soạn đem lính qua khiêu chiến với nước Ấn Độ. Is it the case? No? They're already having clashes. They're already having military classes. They have already? Oh, charming. Yeah. Skirmishes, not quite clashes. Nghĩ sao? Why is that? Why is it so poorly treated? Tại sao mà ông tổ sư mà khổ như vậy? Why is that? Anyone? Is it because he's Indian? Có phải tổ sư không? Maybe he's bearded. Tại vì râu xồm xoàng kỳ cục. Monks are not supposed to have beards. Ông sư mà sao mà râu ri xồm xoàng được? Yes. He's egoless, không có cái bản ngã. But the Buddha, it's never happened. It wouldn't happen. The Buddha, Đức Phật đâu có chuyện xảy ra như vậy. Đức Phật được. He's very close to Buddhahood. Cái ông Buddha, ít nhất. I can't hear you. The ego. No, she says in general, why is that this is a great patriarch? He came over to China to bring treasure to China, the Indian treasure to China. You don't realize the importance of his advent of going to the West, going to China. He brought a treasure to China. Why is he so poorly treated? Cái vấn đề phải đặt câu cho nó rõ ràng, khi phải hiểu rằng khi mà Ngài Bodhidharma mà đem cái Phật Pháp từ Ấn Độ qua bên Tàu, đó là đem một cái kho tàng vô giá từ Ấn Độ qua Tàu. The Indians should have sued him. Thời buổi nay người Ấn Độ đáng là kiện ông Bodhidharma rồi đó. Today I would advise, if I were a lawyer, I would knock on the Indians' doors and say, let's go sue the Chinese. Yes. I don't know. Why? An outsider might be
Yeah, he's an outsider. And the people afraid of him. He looks different. He talks funny. He looks black. Okay. And he's not a pleasant person to be with. You know. Tại vì ông này nói ngôn ngữ không được này, trong cái tướng nó xấu xí nè, nó không có gì thanh tao đẹp đẽ. Okay. Was that a reason to despise him? Mà có phải lý do để yes. Maybe at that time Chinese, the Buddhists had a really low samadhi level, so they don't have really any wisdom to see him. Chắc là tại vì họ thiếu cái trình độ. Yeah, maybe they're not. I don't know why. I don't have the answer to this. I'm not Chinese, so I have no idea. Đối với thầy phải người Tàu, thầy không trả lời cái này được. You have to ask a Chinese. Maybe we should ask a Chinese Dharma master to explain this. Cái việc phải hỏi mấy cái người pháp sư Tàu á, thì như có cái trả lời được. Yes. He came to teach, not to impress. How boring. It would be so boring. You know, you follow Alan, he said, I'm here to teach. We're not supposed to have fun. Ông nói, tôi giảng Pháp là tôi giảng Pháp thôi chứ không có chuyện mà cười nha. We're not supposed to smile and laugh. This is very serious Dharma. Cái Pháp này cái Pháp liễu sanh tử, không có thể cười được. Okay? Ngủ gật thì được. You can doze off, but you cannot. Được cười là không được. You cannot, you know, it's not allowed to laugh. Yes, sir. Well, the way these people are described is that they're very self-important and uptight, and just the very idea that somebody like that would come along, somebody who looked frightening and different, and was totally unimpressed with them, would evoke a pretty negative response. Yeah. Even now. Yeah. It would be happen. I would agree with you. And it takes a white person to answer that, you know, to be able to say that. I wouldn't dare say that. It will happen again. You do it in the States. If you come over here from China and you have a beard and your skin is too yellow, you're going to have the same exact treatment, I would think. Even nowadays. Yeah. And it's not only from the whites, also from the Mexicans, from the Koreans, from everyone else, I assure you. Each race with different races. Yeah, we just insult them differently. You know. Đối với thầy, I agree with you. Thầy đồng ý với ông này, ông nói là không phải riêng bên Tàu không. Bây giờ quý vị qua cái xứ Mỹ này, bây thời buổi này mà quý vị mà râu ria xồm xoàm, da mà nó vàng khè hoặc nó đen thui, mà ăn mặc dơ nhớp mà đi chân bộ, đi chân không này nọ, thì người ta khinh thường quý vị là chuyện thường rồi, là dĩ nhiên rồi, đúng không? Phải không sư cô? She even the old nun agrees. Okay. Why didn't he come over like is distinguished on, you know, on a chariot? Let me assure you, he has more blessings, more wealth. He could have more wealth than the Emperor Wu if he chooses. Quý vị biết không? Nếu ông tổ sư kể như trình độ Bodhidharma muốn có tiền là có tiền ngay. Cái chuyện mà tiền bạc của cải của lương vào đế đâu có nhầm gì đối với cái tài sản của ngài Bodhidharma. Mà tại sao đi vào? Why would he choose to come over like that? Tại sao chọn làm như vậy? Yes. He says, maybe he's transferring a Dharma called patience, pháp nhẫn. Yes. If he approached those people in a very superficial way, he will only collect the people drawn to the outside. So yet, I mean, he doesn't have time to really waste his time to talk to those people that are focusing on external view than internal. That's what happens when you go against the grain. Okay? If you're
you're trying to move them a different direction, away from birth and death. That's what the price you have to pay. Okay, one way or the other. Quý vị muốn dạy chúng sanh liễu sanh tử đó, mà chúng sanh đang muốn cái sanh tử thì quý vị phải trả giá rất là đắt. Let me remind you, if living beings want to be immersed in birth and death, and you're trying to tell them otherwise, you have to pay dearly for it. Okay? This is called the great deed. Cái này gọi là cái đại sự. Okay? And that is why this person here is a great Bodhisattva. Thành quý vị biết, những cái trường hợp, những người này toàn là đại Bồ Tát không? They undertake this big undertaking. Họ làm những cái đại sự như vậy. They're doing things that are so difficult to do. Họ làm những chuyện nó khó không thể tưởng tượng được. Okay? And receive slander, slighting and insults. Họ bị phỉ báng, họ bị chửi bới, họ bị khinh bỉ, là cái chuyện họ phải chấp nhận. They're supposed to endure that. Okay, and on the flip side of it, nói về cái phương diện kia, okay, that the more difficult the task, the greater the blessings. Cái công việc nó càng khó chừng nào, cái phước mình tạo ra càng lớn chừng này. The blessings is proportional to the level of difficulty. Nó càng khó chừng nào, cái phước báo nó càng lớn chừng này. Thật ra những cái người Đại Bồ Tát không bao giờ sợ cái không khó hết. That's why the Mahasattvas, they choose the most difficult tasks. They don't take it easy. Họ không chọn chuyện dễ đâu. The easy stuff is for you know, chư cung and so on. Mấy cái chuyện dễ thì để trí công nó làm. Còn cái đại sự mà ta làm được, mình phải làm. So they do things that are so difficult to do. Thành ra cái vị Đại Bồ Tát như ngài Bodhidharma làm những chuyện mà người thường làm được, những Bồ Tát đang làm được. He's doing things that the other Bodhisattvas cannot. Okay? And like Chư Cung says, you find out later, từ quý vị từ phần sau quý vị sẽ thấy công việc ông, his mission is to transmit the Dharma seal. Công việc của ngài, đại sự của ngài là truyền cái tâm ấn. It's not about getting recognition. Không phải để người ta công nhận Phật pháp, mà truyền cái tâm ấn. His job is to transmit the Dharma seal. Truyền tâm ấn. Đi qua bên tàu để truyền tâm ấn. Like Chư Cung says, như ngài Chí Công nói, qua đây để truyền tâm ấn. It's not about getting recognition for Buddhism. Không phải đi qua để mà khiến cái Phật pháp nó thịnh lên. Không phải công việc của ông. It's not his job. All right? Does it make sense to you? Có lý hay không có lý? Yeah. Cái công tác nó khác. Okay? Yes, sir. But it's also a way of getting recognition at the same time, because he's obviously, people were talking about him continuously just from the way he looked, and the fact that he behaved in this strange manner, and Not really. You really think so? Think about it, because if people talk to him, but they say, "Oh, look at that black guy, black bearded guy, in tatters." How can it be good for them? How can it be good for him? How can it be good for Buddhism? You're stretching it a little bit. well, the word's going to get around though. He's so identifiable. It's going to play
No, you're too schemy. That's a problem with you, sir. You are not straightforward. Bodhidharma, I assure you, is very straightforward. He doesn't beat around the bush. He doesn't try to scheme up. He doesn't scheme at all. I'm just telling you what the effects are. I don't believe that he was thinking that. Yeah. So I don't think so. I think that actually is detrimental to his work because it makes it harder for him. Okay? Makes it very hard. And then there's typical, you see, he has to go to Shen Guang. Shen Guang didn't. Initially. Yeah, he had to go to Shen Guang. He said, hey, here I am. And Shen Guang didn't recognize him. See, that's a proof to you right there that the good no advisor has to go to the student, not the other way around. So therefore, his fame doesn't do much for him. Or the anti-fame doesn't do much for him. Okay? That's my proof. Okay. Ông này ông nói là cái nhiều khi là cái tiếng xấu xăm như thiệt người ta nói bàn về ông thì nói cái thầy cũng đồng ý như vậy. Tại vì Bodhidharma không có cầu người ta nói xấu hoặc nói tốt cho mình. Okay. Cái chuyện khác quan trọng hơn nữa là cái vị để ý cho coi trong trường hợp này là một cái điển hình cho cái sự liên hệ giữa người thiền tri thức với học trò mình, là ông thiền tri thức mà chạy tới gặp ông học trò chứ học trò không thấy mình được. Hiểu sao không? Thành ra thiền tri thức kiếm học trò chứ không phải học trò kiếm thầy được đâu. So that's why I go to prove that quite often it's the teacher who has to select the student, not the other way around. Yes. Like 100 years ago, when the first Catholic priests came to Vietnam, they came to teach, but the Vietnamese say they came to convert us. So there's a difference between teaching and converting. Who was the first priest? The Catholic priest. Which one is that? I mean that. See, I hear your point, but when you speak like that, where I come from, it raises questions immediately. Who's that priest? And what is it in historical records that he came to teach and not to convert? I find it hard to believe. It is just depending on who is saying what. Yes. The opinion. So that's why when you state something like that, it leaves yourself open for debate and questions. Okay, you cannot make statements like that unless you say this person came in historical records. He has his track record of teaching and not converting. You see that? Then the listeners would buy into it. If you say, without saying anything, you say, in my opinion, they came to teach, not to convert. It's just your opinion, and it's not necessarily true. Okay, so I disagree respectfully with you. Okay. On the other hand, it is my belief that it's true that a good number of these Catholic priests came to teach, not to Vietnam, but also to Africa, to America, to everywhere. That's what they believed in doing. Okay. There's someone who believed in doing that. Now, I admire them for that. But most of them came in order to convert. That's what my understanding is about Catholicism. And I'm opening myself up for criticism. Có người nói với thầy. Here in the New World, one of subjugation and conversion and coercion. Yeah, that's why people do to all of us all the time. Có người nói với thầy là lúc trước mấy ông đạo cha qua bên Việt Nam để mà truyền đạo chứ không phải để mà dụ người ta làm con chiên. Thầy nói là thứ nhất là mình nói mình phải có căn cứ đàng hoàng. Mình nói không có căn cứ thì cái đó chỉ là tư tưởng của mình thôi đó, thì người ta sẽ bác bỏ mình. Thành ra mình nói phải cẩn thận.
trong trong cái tài liệu lịch sử đó, thì có một cái đại đa số những cái người mà ông cha đi truyền đạo đều là để kiếm con chiên mới, chứ không phải để mà dạy người ta, okay? Dạy chúng sanh. Nó thầy không đồng ý chuyện đó. Thầy biết có một số vị cha đó có cái tâm Bồ Tát, họ đi thực sự họ đi cứu người, thực sự cứu độ chúng sanh. I know one example of I believe a French priest. Thì nghe cái chuyện một cái ông cha người Pháp. Okay. He went to Vietnam. Kể chuyện qua bên Việt Nam. He went and helped the lepers. Cứu những cái người mà bị bệnh cùi hủi. Okay. And so he came from a good family, I believe. Gia đình ông là khá giả. And he chose to go to Vietnam and to help the lepers. Qua Việt Nam, chọn qua Việt Nam để mà cứu những cái người mà bị cùi hủi. Okay. So he had to go bring them to the remote areas and build a compound there and to help them. He's a doctor. He has a doctor training as well. Ông này là không phải cha không mà còn có cái nghề bác sĩ nữa. Tại ông qua bên Việt Nam á, ông lên cái vùng xa thiệt xa hẻo lánh đó, ông xây một cái chỗ đó ở, rồi ông cứu những cái người, chăm sóc những cái người cùi hủi. And you know, back then, he lived with them for like 10 or 20 years. And then he retired. Ông qua ở 10 năm, 20 năm gì đó, xong ông về. And what happened? He ended up having leprosy himself. You know, back then, you know full well, you get near the people, the lepers, you will become one. Hồi đó biết rằng là nếu cái việc gần gũi những cái người mà bị phong cùi hủi đó, là cái vị sẽ bị cùi luôn. Là ông tới, ông sẵn sàng làm như vậy. To me, that is a mindset of Bodhisattva right there. Cái người đó, cái tâm Bồ Tát, thưa quý vị. It doesn't matter how you call them, but I look at the mindset and say, that's a Bodhisattva's mindset. Đối với thầy, không cần biết là cái chủng tộc họ là gì, mà thì cái tâm người ta như vậy thì biết cái là tâm của người Bồ Tát, và người ta bình thường is not a normal person. I assure you, my personal opinion. Okay, that is I think written somewhere in the newspapers or something like that. Nghe sau người ta tường thuật, nhà báo tường thuật lại. Okay. That's how I found out about it. All right. So anyway, I don't know how we got to the Catholics. Thầy không biết sao mình tới được mấy ông cha bà cố đạo bây giờ. All right. Where are we? Yes. Oh yeah, we have a question here. Sorry. The Catholic nun here. The Catholic priest that she referred, I think, is the Father Alexander de Rose. He is the one that invented the Vietnamese, yeah. Right. So he helped to transform the whole thing. And later on we adopted as the official written language. Okay. In the 19th century. Okay. So you're on the same side? So someone says that the first priest who came to Vietnam was Alexander the Road, and he's very famous. He actually helped the Vietnamese a lot. He created our language. He actually phonetized the Vietnamese language into what it is today. So he actually helped the Vietnamese a lot. Okay. Cô nói là cái ông đó là ông cha đầu tiên là Alexander the Road, là ông nổi tiếng lắm. Cái đó ông tài liệu lịch sử là cái người giúp Việt Nam rất là nhiều. Okay. Maybe it's the same one, huh? All right, okay. Okay, then, yeah, he's a good guy. Losing track of sutra. Text says, "I'm here to learn about Buddhism." None of these people. So judgmental, so impatient. All right, where are we? Mình tới đâu rồi? He swallowed his teeth and he left. Slide 29. Thank you so much.
Everyone's getting anxious. You see what happens when you get older and you kind of lose track. Hey, where was I? Càng ngày càng già càng lẩm cẩm. So he went, he left, and he walked by a house that has a bird in a cage. Ông Bodhidharma đi ngang qua cái nhà kia, có cái con chim ở trong lồng. And back then the birds can speak human language. Thời đó thì cái con chim này nó biết nói tiếng người. So he called out, the bird called out to Bodhidharma. Thì cái con chim mới nói chuyện với ngài Bodhidharma. Nói như vậy, cái Bodhidharma hiểu ngay tức. When he did that, Bodhidharma, what did Bodhidharma hear? Mine from the west, mine from the west. Teach me a way to escape from this cage. Thằng con chim nó hót như vậy, thì ông Bodhidharma tai ông nghe lập tức cái tâm từ phía tây, tâm từ phía tây dạy tôi cái phương pháp để thoát khỏi cái lồng này. It rhymes. I just created a Vietnamese poem that rhymes. First time. Lucky skunk. Okay. So cái lúc mà con chim nó hót như vậy thôi, ông Bodhidharma nghe được cái bài thơ. Hay không? It takes Bodhidharma to be at that level. Trình độ ngài Bodhidharma như vậy đó. And Bodhidharma immediately answered the bird. Bodhidharma dễ sợ, trả lời ngay lập tức. In a poem form, một làm bài thơ, sáng tác bài thơ, trả lời ngay lập tức. He says, Bodhidharma hít lại. But since you're humans, we translate it for you. Tại vì quý vị nói tiếng chim không được, thành chúng tôi dịch tiếng Anh cho quý vị nghe. Okay? To escape from the cage, put out both legs, close your eyes. This is the way to escape from the cage. Nó là Bodhidharma trả lời nói đó. Muốn thoát lồng, duỗi thẳng hai chân ra, nhắm mắt lại, thì sẽ thoát được lồng. It rhymes again. Oh man, that's twice in a row now today. Lần này lên lần thứ nhì nữa. Bài thơ thầy cũng là có nhịp như thường. Okay? And then he left. Bodhidharma đi. All right? And sure enough, when the owner came back and saw the bird, with the lying down and with his legs stretched and over face with a head like this, thì ông chủ về thấy cái lồng chim, con chim yêu quý mình đó, nó nằm, nó duỗi chân ra, nó dài thẳng cánh, rồi sau nó đầu nó vẹo qua một bên, lập tức mở cái cửa ra. So he opened the cage and took out his precious birds and look at him. Thấy mở cái lồng chim ra, bắt con chim yêu quý mình lên, nhìn cho nó kỹ. Chim nó bay mất. The bird flew away. And then bird says, chim nói, biết là gì không? Đồ dốt. Idiot. All right? That's a Hollywood version of it. All right? So that's, so he is, so it's kind of funny, but you see, that's typical of Bodhidharma's work. He helps not only humans, he helps all living beings. Quý vị thấy mình đùa chứ cái chuyện khôi hài cho vui vậy thôi. Thì cái ý nghĩa nó có nghĩa là ngài Bodhidharma qua giúp tất cả chúng sanh, và riêng loài người đâu. He's helping everyone, all living beings. Cái tâm là như vậy đó. Okay, so today, my disciple showed me that there is an Indian actor who's catching on, who's learning about our Pure Land Dharma. He really likes it. He's doing chant now. Ngày hôm nay, đệ tử của thầy, người Đại Hàn, thầy nói là có cái ông tài tử bên Ấn Độ đó là thích cái cuốn sách Tịnh Độ mình ở đang học thiền này nó. So it's the Dharma is for everyone. We don't discriminate. Thành ra quý vị biết cái pháp mà là cái Phật pháp là không có phân biệt cái gì hết, chủng tộc hay là nhân loại hay là
súc sanh, doesn't matter. Okay, it's supposed to benefit everyone. Yes. You know his name? Right? The Indian actor, do you know his name? It's on the tip of my tongue. Just something like that. It sounds like Indian to me. Yes. But he looks like a bad boy. I like this guy already. He looks. Ông có vẻ hơi ngắn. It takes bad boys like our Dharma. All right. So page slide 31. We're getting sidetracked, Mr. We're here to learn the Dharma. Okay. And then a chance has it that Shen Guang is supposed to die. Cái chuyện là lúc đó thần quang tới lúc thần quang phải chết. You believe that? Các vị tin vậy được không? Doesn't it bother you? That all of a sudden Shen Guang is supposed to die. Bỗng nhiên ông thần quang phải chết. Cô cần nghe mà tin được không? Người ta đang giảng kinh ngon lành như vậy, bay trời bay hoa nè xuống, hoa nó rơi đẹp, nó bỗng nhiên bây giờ thần quang phải chết. I bet you Shen Guang is about 30s. Yeah, hồi đó mới có mấy tuổi. Yeah. Why would he? And it says the death emissary of death came. Rồi đó kinh mới kể lại là cái tử thần nó tới. Why is that? It's too much of a coincidence, don't you think? Cái vị nghĩ nó vô lý không? Tin được không? You believe that? Huh? Yeah? Look at these gullible women. Cái người phụ nữ coi nhẹ dạ với sợ. Yes, sir. Why would you believe that? The guy's only in his 30s. Mới có mấy tuổi sao chết được? Please. That sounds so bad. That the Bodhidharma would now, he swallowed the tooth. According to, I will not mention his name here because he's going to have so much hate mail now. Yes, you will. Trust me. At least from these people. According to our friend here of the Dharma here, he says that Bodhidharma has a hand behind it. Thành nếu cái ông da trắng này ông nói là chắc chắn là Bodhidharma khiến chuyện này xảy ra. Thầy nói trời đất ơi, ông nói vậy mà nghe được. You really believe that? I don't think so. Why is that? Cái vị nghe được. I mean, no one, it's funny, I read these stories and no one ever asked questions about when they listen to these lectures. Thầy đọc cái này, thầy đọc nghe những cái chuyện kể này, mình ngồi mình thắc mắc. I say, it's too much a coincidence. Sao có chuyện nó sẽ, Don't you agree, Anna? How is it possible? The guy is lecturing away and everyone is praising him and he's only his maybe late 30s. And all of a sudden he's supposed to die? Quý vị thấy nó vô lý dễ sợ không? Sư cô già, có ý kiến gì không? Yes. Why is it possible? Is this the master that hit Bodhidharma? Yes. Well, what do you expect? You hit him Mahasattva. What? What? I mean, he hit the patriarch. He hit the patriarch. If he hit one yin bodhisattva, this is why I don't believe Qigong. If he hit one yin bodhisattva, don't you think he should fall to the hells right away? Huh? Cái vị nghĩ lại cho coi, thầy không biết ngài Trí Công trả lời có đúng là không. Nếu thiệt sự Bodhidharma là Quán Thế Bồ Tát mà quý vị quýnh gãy hai cái răng Quán Thế Bồ Tát, cái nghĩ quý vị có sống được không? You really believe you can survive after you knock one yin bodhisattva two front teeth, and now when she smiles? Quý vị tưởng tượng cho coi, bây giờ quý vị tưởng tượng mà cái ông thần quang này á,
mà dùng cái sâu chuỗi mà quýnh ngài Quán Thế Bồ Tát, đi mỗi lần Quán Thế Bồ Tát cười đó, hai răng xuống lộ ra. Mà quý vị người đó không vẫn còn sống được hả? You really believe she can you know, this guy can be alive? So that's why I don't believe this is Guo Yin Bodhisattva. Và đối với thầy cái này không thể nào Quán Thế Bồ Tát được hết. I'm of the same camp as this gentleman. Yeah, sorry. You know, there's certain connection there. I agree. Okay, but not in the same vein. Thầy nghĩ cái này nó có cái sự liên hệ nơi đó. Okay, I believe it happened because xảy ra tại sao? Because he created a severe offense. Tại vì tạo cái đại nghiệp. You don't harm a Mahasattva. Mình không có thể nào hại một cái vị đại Bồ Tát được without incurring some form of retribution, even though they do nothing about it. Mặc dù cái vị đại Bồ Tát không có trả đũa, if they don't retaliate, you don't have to retaliate. You incur, you bring calamity upon yourself. They don't have to do anything. Quý vị biết không? Cái vị mà xúc phạm cái vị đại Bồ Tát đó, là cái tai họa nó tới quý vị, họ không cần làm gì hết. They have to protect you. If they don't protect you, calamity falls upon you. Thành cái vị mà mấy vị Bồ Tát mà quý vị xúc phạm người ta mà hại người ta phải bảo vệ quý vị mới thoát được. Không bảo vệ là chết đó. Does it make sense to you? You buy that or not? It's a very severe offense. Quý vị hại một cái vị Bồ Tát là chuyện kinh thiên động địa. Okay? So not surprisingly, he's supposed to die. Thành ra quý vị biết một cái tội tày trời như vậy đó là ông này phải chết để mà trả cái nợ đó, trả cái tội đó. Dễ sợ. When it's scary. Okay, so the emissary of death came and it says, hello there. Tới, chào ông. And it says, my boss, King Yama, would like to meet with you. Nói, sếp của tôi, Yin Dương, muốn gặp ông. And Shangguan says, what? How is it possible? I'm too young to die. Cái ông Thần Quang giật mình, ủa, tôi còn trẻ sao mà chết cho được? Tôi nói pháp hay vậy sao mà chết được? I'm a great Dharma master. How can I possibly die this young? Tôi nói pháp hay như vậy sao có thể sống chết yếu như được? That's impossible. 32. 32. But Shen Guang is also a very wise man. Thì Ngài Thần Quang cũng là người có trí huệ. Somewhat wise. He says, so I'm a great speaker, but I have still not ended birth and death. Thì Thần Quang mới sực tỉnh lại. Nó nói là, té ra tôi là người nói pháp hay như vậy, mà vẫn chưa liễu được sanh tử. I'm a great Dharma speaker, and yet I'm still subject to birth and death. Wow. Has anyone been able to do this? Thì ông Thần Quang mới hỏi lại, có ai trên thế gian này mà đã liễu sanh tử chưa? Tôi nghĩ tôi là người giỏi nhất. He thought he's the best one there is. And the ghost says, of course there is. The black guy that you just knocked his teeth off. Thì ông quỷ nó cười khà khà, nó có chứ, cái ông mà đen thui đó, mà ông mới đánh gãy răng đó. And Shen Guang was so happy to hear it. Thần Quang nghe mừng quá. He said, oh wow, give me a chance to go speak to him. Will you tell King Yama to wait a little bit? Thần Quang mày nói là, vậy hả? Thì ông yêu cầu ông về, ông nói với Diêm Vương, đợi tôi tí xíu được không? And the ghost says, okay. If you insist, ông muốn tôi về tôi nói Diêm Vương. And as soon as it goes, before he goes even finish his sentence, Shangguan was hightailed off.
Thành trước khi mà nói xong nữa là con quỷ nói xong là thần quang bỏ chạy trước rồi. So it goes to prove that he is always intent on skipping town regardless of the answer. Thầy chứng minh cho quý vị thấy là ông thần quang rõ ràng bỏ chạy trước khi một con quỷ nói xong nữa, chứ không phải là đợi về trình Diêm Vương đâu. Anyway, that's my version. And he ran after Bodhidharma and requested the Dharma. Thành cái chuyện này là ngài thần quang đó lập tức chạy rượt theo Bodhidharma, la bãi bãi nó: thầy ơi thầy, đợi con tí. Dạy con cái pháp làm liễu sanh tử. Please teach me how to end birth and death. And Bodhidharma ignored him totally. Đây là cái gì mới thấy. And that's how they retaliate, my friend, by ignoring you. Là quý vị thấy Đại Bồ Tát người ta trừng trị quý vị như vậy đó. Cái trừng trị mà nặng nề nhất á, là người ta không màng tới quý vị. I repeat for your sake in English. One of the worst punishments that the Bodhisattvas do upon you is to ignore you. Not to harm you, they ignore you. Let you fall to the hells. You can't hurt them. You only hurt yourself. Quý vị thấy không? Mình hại Bồ Tát không được. Quý vị tự hại mình thôi. All right? Any questions? And so the Bodhidharma went to the Shaolin temple area and asked to stay. Ngài Bodhidharma tới cái vùng Thiếu Lâm Tự đó, xin vào ở. And of course the Chinese monks said, no, you're too black for us. Go away. Là mấy ông sư Thiếu Lâm Tự đuổi, nói ông đen quá. You probably haven't taken a shower clearly. The way you look, you haven't taken a shower at least months. Chắc cái tướng ông chắc ông chưa tắm gội cả mấy tháng trời rồi. So go away. So he went to a cave not far from Shaolin Temple. Thì ngài Bodhidharma mới tới một cái hang đá nào đó ở phía sau của cái Thiếu Lâm Tự. Okay, and sat down to meditate, facing the wall. Thì ngài Bodhidharma mới ngồi xuống, quay lưng lại và mặt nhìn vào một cái tường. And that's the birth of Chinese chant. Đó là cái khai sinh của cái thiền của xứ Tàu. We all sit facing the wall. Ngồi vào, xoay lưng vào, nhìn vào tường mà ngồi thiền. That's our tradition. Đó là truyền thống của thiền của chúng ta. You sit facing the wall. Quay lại nhìn tường. All right? And Shen Guang, Dharma Master Shen Guang knelt behind him. Thì thần Quang đó mới quỳ xuống sau lưng ngài Bodhidharma. Bodhidharma sat there in full lotus. Quý vị tưởng tượng, picture this. Bodhidharma sitting in full lotus. Ngài Bodhidharma ngồi very adorned. Okay? And Shen Guang was knelt behind him. Người thần Quang quỳ xuống sau lưng của ngài. For 9 years. 9 năm trời. Okay. Tại sao 9 năm trời? Why 9 years? To prove his sincerity, để bày tỏ cái lòng thành tâm của mình, cầu cái đại pháp. His sincerity in seeking the Dharma to end birth and death. Để bày tỏ cái lòng thành tâm của mình để cầu cái pháp liễu sanh tử.
on a ghost of death words. Vì tin con quỷ nó thôi mà tới làm như vậy. If the ghost of death was misleading him, the guy would have been in big trouble. He would done it for nothing. Cái vị thấy không? Mà lỡ bị con quỷ nó gạt một cái là không phải ông là phí 9 năm của cuộc đời mình nữa là không. Think about it. Và proof gì hết? Có căn cớ gì đâu. No rating. Bodhidharma number 1, you know, Dharma sử dụng hoa number 2. I mean, okay. It's amazing how these things happen. Biết cái ngẫu nhiên nó lại. But he had to kneel there for 9 years. Phải quỳ 9 năm trời in order to demonstrate his sincerity. Để bày tỏ cái lòng thành tâm của mình. Nowadays, you know, I have maybe 2 weeks I have to drive to Vietnamese Bosa and record the TV program. Bữa nay chúng tôi là phải cứ 2 tuần lái xe tới Bosa. Okay, it's an hour drive, an hour and a half back. Lái xe 1 tiếng đồng hồ, 1 tiếng rưỡi trở về lại because it's traffic either way, both ways. Tại vì đi cũng kẹt, về cũng kẹt nữa. Okay. Why is it we have to do that? Because the Vietnamese feel that driving to Rosemead is too far. Tại sao vậy? Tại người Việt Nam nói đó, tới chùa Rosemead xa quá. So we have to bring the Dharma to them. Nên chúng tôi phải tới, đem cái Pháp tới cho họ. Okay. You can tell right away, I'm no Bodhidharma. Rõ ràng thầy không phải là Bodhidharma. Okay. Nowhere near that level. They should come to me for 9 years before I have to prove to them now I'm sincere in spreading the Dharma. Bây giờ thời buổi này, mạt Pháp này là ông sư đó phải chứng minh cho họ là mình thành tâm muốn dạy họ. It's not the way. Back then it's like they have to sincere, show that they're sincere in learning. Now we have to prove ourselves we are sincere in teaching. Thời mạt Pháp này, đời xưa chánh Pháp á, thì cái vị người ta muốn được học, được dạy phải tới chứng minh cái lòng thành tâm muốn học của mình. Thời buổi này mạt Pháp á, mình cũng thầy phải chứng minh cái lòng thành tâm muốn dạy của mình, người ta mới nghe. Alright? So sad. Nghe mà cái lòng nó nghẹn ngào, nói mà lòng nghẹn ngào. As I say, my heart is, I'm crying inside. Vừa tốn tiền mà vừa it costs money as well. And this TV station, oh, they drive me up the wall. Đã vừa tốn tiền rồi mà phải tới nó cái đài TV nó còn dày vò mình nữa. It's always technical difficulty, vì hết vấn đề này khác. All kinds of problems. Anyway, it's the cheapest one. All right. Any question? Ai thắc mắc gì không? So 9 years, the guy knelt behind the monk Bodhidharma, and Bodhidharma completely ignored him. Bodhidharma gọi là lầm lơ, không thèm để ý tới cái người quỳ sau lưng mình 9 năm trời. Okay? And one day, ngày kia, it was getting dark and it's starting to snow. Ngày kia, bắt đầu trời tối rồi, trời sẫm tối rồi, rồi bắt đầu mưa, nó bắt đầu tuyết, nó rơi. And Shangguan says, Thần Quang mới suy nghĩ. This is about after 9 years, mind you. 9 năm trời. He has plenty of time to think. Đủ 9 năm là ngồi nó suy nghĩ. Okay. No iPhones back then to entertain himself. Đời xưa nó 9 năm trời quỳ xuống, không có cái iPhone gì hết đó. You can't even check what is Trump doing nowadays or okay. Or check what Taylor Swift is, what's happening to her lawsuit, hoặc là coi thử cái cô Taylor Swift bây giờ có nhạc gì mới là không, người ta kiện cô tới đâu rồi. Alright, so Shen Guang has to think, to entertain himself. Rồi đó Thần Quang loạn tưởng nhiều lắm, bắt đầu suy nghĩ. It says in the ancient times people made great sacrifices, including smashing their bones. And
giving away the blood and so forth to show the sincerity. Đời xưa đó, người ta hy sinh chẳng hạn như cho máu mình này, hoặc là cúng xương mình này, hoặc là nằm trên bùn để mà cúng dường, để mà cầu pháp. Alright, 37. Why? We are doing well, aren't we? I mean, this 6th Patriarch Sutra, I'm flying through the slides, which really worries me. I don't have that many of them. Why is it that? So what is this? My kneeling in the snow, suffer a little cold and pain. What is the big deal about it? Mình ngồi mình suy nghĩ nó là mình quỳ xuống trong cái tuyết này, nó đau, chân nó đau, đầu gối nó đau, người nó lạnh buốt, thì hy sinh thì có gì tai hại đâu, cái gì mà ghê gớm đâu. Okay? And nowadays, it hurts so much, master. Thời buổi nó dạy cái gì mình xếp bằng tư một tí là cái gì nho, có nhăn mặt lên nhăn mặt xuống. Cô Quảng Ngân nhất định không có ngồi. Even Guo Yin refuses to get in full lotus. 7 năm trời. 7 năm trời, I tell you, 7 years I've been in this woman. She still refuses to get in full lotus. Dạy cô 7 năm trời rồi mà dù biết bao nhiêu cách rồi vẫn nhất định không chịu ngồi kiết giặc. Okay? And so therefore he didn't run away when it snowed. And next morning was up to his knees. And ông tiếp tục ngồi ông quỳ qua đêm. Sáng sau thức dậy thì cái tuyết nó tới cái đầu gối rồi. Okay? And Bodhidharma then decided to talk to him. Lúc đó Bodhidharma mới mở miệng ra hỏi, what are you doing? Hỏi, ông làm gì vậy? See, I would use this, a different version of this. You see, mine is more theatrical. What are you doing? It's just like, remember, this guy here speaks very little Chinese. Remember when he met Shen Guang, he says, what are you doing? I'm sure that he would repeat the same thing for this. No, you're not impressed by that. That's why I find myself having to elaborate on these matters for you modern day people. You don't appreciate, the accuracy of my stories. So Bodhidharma turned around and he says, what are you doing? Thầy Bodhidharma quay lại, ông làm gì vậy? Tại vì phải nhớ, thầy đang đùa cợt cái vị biết là ông Bodhidharma tiếng Tàu dở lắm. Trước khi hỏi được một câu thôi. And he says, Shen Guang says, I wanted to end birth and death. Thì thần Quang sau 9 năm trời, after 9 years, that's the first thing that came to mind. 9 năm trời rồi, suy nghĩ về chuyện đó. Thành cái câu trả lời cũng là, tôi muốn liễu sanh tử. Okay? Let me ask you the same question. Thầy hỏi cái vị. Okay? Câu hỏi cùng câu hỏi nữa. What are you doing? Huh? What are you doing? Cái vị làm gì vậy? Cheater! Someone says, I want to end birth and death. And my answer is, no, you're cheating. Cô này cô gian. Con muốn liễu sanh tử, cô trả lời như vậy. Okay? How many people can answer that? Shen Guang is a superior man. Quý vị thấy không? Cái câu trả lời thần Quang là cái người này không phải người tầm thường. And no, cái người trả lời câu đó là cái người không phải tầm thường. Okay? And he says, I was teaching the sutras and I could not end birth and death. Please teach me that Dharma. Nói tôi trước tôi giảng kinh mà tôi không thể liễu sanh tử được. Yêu cầu Ngài dạy tôi cái pháp này. And Bodhidharma, this is so Bodhidharma. Cái ông Bodhidharma là công nhận, ông đáo để thiệt. Nói
ông thấy gì đang rơi trong trời? He says, what do you see falling in the skies? What has to do with birth and death? Ông trả lời ngắn như vậy, nói gì chứ ông có thấy gì đang rơi trời, cái gì trong mặt trời không? He says, no. Shen Guang answer, thần Quang trả lời, tuyết rơi, tuyết đang rơi. Number 39. And Bodhidharma says, what color is it? Bodhidharma nói là cái màu gì, tuyết màu gì? White, of course. Đương nhiên tuyết màu trắng thôi, thầy ơi. Thầy Ấn Độ màu khác hả? He says, Shen Guang wanted to say, is a different color in India? Huh? You fool. Thầy, I mean, if I were him, I would say, it's probably a different color in India, right? Bởi vậy, thầy có mặt ở đó, thầy dám chạm hỗn nổi cái máu hỗn lên ngay lập tức. Chắc là bên Ấn Độ chắc màu khác rồi. And so Bodhidharma says, when it snows, when it falls red snow, I will teach you the Dharma. Chừng nào mà tuyết nó màu đỏ, when the snow becomes red, I will teach you the Dharma. Chừng nào tuyết nó màu đỏ, tôi mới dạy ông cái pháp đó. Meaning never. Là không có rồi. You see? Little did he know that Bodhidharma realized how crazy the Chinese were. Rõ ràng cái người Ấn Độ không hiểu cái tâm cái người Tàu họ điên vậy sao. So Shen Guang took out his knife and chopped his right hand or left hand in the sutras. Câu chuyện quý vị thắc mắc, thầy hỏi cái vị chuyện này, tại cái vị đọc nhiều lắm. I know most of you read this part already. That's why I have to ask you this. You think he chopped his right arm off or left arm? Thầy hỏi cái vị đó, cái vị nghĩ là ông này chặt tay trái, chặt tay phải. What? He's right-handed, that's why he chopped his right hand off. Kim is left-handed. She says he cut off his right arm. Cái cô Kim này, cô là người tay trái, thằng cô nói chặt tay phải. Yes, hi Kim. Clever. The Koreans are so clever. Cái người Đại Hàn công nhận họ khôn ngoan vậy sao? He says because the Chinese monks were wearing like this, okay, and therefore the right arm is free. This arm is not free, so he probably used his right arm to cut off his left arm. Excellent. Anyone else? Yes. He says the old nun says left arm. Why? Tại sao vậy? Yes. He may have chopped the wrong arm, not the arm which knocked off the teeth of the I give up. This woman, I give up on her. Cô này cô trả lời, nói chắc là ông để ý, ông vô ý, ông chặt lộn cái tay rồi. He didn't mean it. She meant he wanted to chop the other arm, but you know. the arm which knocked off the teeth of the Bodhidharma. This woman is vicious. Cái người này thù dai vậy sao? She will never forgive you. She says he should have chopped off the arm that he used to knock off his teeth, the Bodhidharma's teeth. Cô trả lời nói là đáng lý là ông thần Quang chặt cái tay lộn rồi, đáng phải chặt cái cánh tay mà dùng cái sâu chuỗi mà đánh rớt răng người ta. I agree with her. I like her version better than mine. I don't know. Anyway, so yes. Yeah. But what if he's left-handed? How do you know? You guys are so prejudiced. Quý vị cứ có nhiều cái thành kiến quá. But for us Americans, we're always curious. If I cut off this arm, for me it's okay because I'm right-handed. But if I cut this off, my fear is not this arm. My fear is that my left arm is no good. I cut this, I have hit it 3 times.
Thầy cá nhân thầy không cần biết trái phải là trái. Thầy chỉ sợ tại thầy người tay phải. Mình nếu chặt tay trái thì chặt dễ, chặt một cái nó đứt được. Còn lỡ mình muốn chặt tay phải mình á, if in her version, I'm right-handed, and if I use my right hand to hit Bodhidharma's teeth, thì cái dùng tay phải mà đánh gãy răng ông kia thì phải chặt tay phải theo cái cô này nói gì. Cái thầy sợ là cái trái thầy xài nó không có thuận tay, chặt 3 cú nó đau lắm. I mean, you have to hit the 3 times, it hurts like hell. You guys are not practical. Quý vị thiếu cái thực tế. I mean, you guys are, you think that sutras are like movies or something. Quý vị coi như cái chuyện cine vậy. No, it's very practical. Yes. He's Indian, so he eats with his left arm. No, it's the Muslims, not Indians. They eat with their left arms. You gotta confuse all these nationalities. This woman is dangerous. She's confused like hell. Yes. Okay, that's my fear. My only fear when I read this part is that if I have to chop off my right arm, am I in trouble? Fall off, man, fall off. Thầy cứ sợ, đọc cái phần này thầy sợ. Lỡ mà mình, cái ông kia ông đòi, mày chặt cái tay phải, cái tay, mày người tay phải, mày quăng cái này, mày chặt cái tay tao coi. Thầy sợ tiếng mộ. I would die if I had to cut my right arm. Thầy đọc cái phần này thầy rùng mình nữa nghe, mình lỡ phải chặt tay phải, mình chết rồi. Có nước mình xỉu thôi. I would pass out before I can cut it off. Yes. If you cut your right hand, you may not have to lose your hand at all. That's right. All right. Yes, sir. Cái gì? Hồi đó gì? Phải. Anyway, we should not go into killing living beings, sacrificing a pig or a duck, to turn the snow red. Có người đề nghị mình đi ra bắt con thỏ hoặc là bắt con gà gần đó, thọc tiết nữa. All right, and so he says, you knocked off my 2 front teeth. You should be glad that I'm not punishing you, and you expect me to help you. Thì ông nói là ông phải suy nghĩ lại chín chắn đi, sao mà nói một cách làm việc khu khờ như vậy. Ông đánh rớt rụng 2 cái răng của tôi rồi bị còn tới cầu cạnh tôi nữa, vừa phải tôi đâu cái đồ điên như vậy đâu. And slide number 40. And he cut his off his arm, and he get the scoop of snow. And then he showed the Dharma and says, now you see the snow is red. Now you have to teach me. And ông hệ khả mới chặt cái tay xong, nước máu nó chảy xuống. Cái này cái gì muốn nhắm mắt, you want to close your eyes, it's the gory part, blood flowing down, his arm here, it's kind of right here, and then blood, flowing down, and the arm on the snow, and the snow becomes red. He scoops up the snow, give it. You see, it's red. Ông đưa cái chữ đỏ mà ông nói không ra tiếng đâu, nó trời thấy nó đỏ rồi. And I believe my version is very accurate. Remember back then, Shen Guang is full of himself. Thì cam đoan với cái vị cái sự thật nó như vậy đó. Tại hồi đó thần quang chưa phải giác ngộ, thành nó đầu điếu. vừa cầm tuyết lên, vừa mắng rầm, mắng thầm lắm. Thầy mà ác đồ ác ôn. Yes. Master Shangguan actually has a really good circumstances because he would have been, I mean, if he didn't do this, he will die anyway. Yeah, he would have been dead already. He doesn't have much choice. Yeah, I agree. Yeah. Either he does it or he dies. He's buying his time. Yeah. And cái con người nói,
you make it becoming so trivial. Oh my God. Yeah. Then there's nothing remarkable about this encounter. Thành ra có người nói là đáng lý mà ông này không làm như vậy ông phải chết rồi. Thầy nói cô nói vừa thôi, mình nói cho nó có vẻ quan trọng hóa một tí cho nó vui, cho nó thêm dầu, thêm mắm, thêm muối một tí cho nó vui. Okay. And number 41, Bodhidharma said, yeah, you are right. So it is. Rủ sư. Như thị. Bodhidharma khoái chí lắm, vuốt vui. And inside says, serves you right, you idiot. Thành là Bodhidharma vừa vuốt râu, nó như thị. Trong lòng mừng vậy sợ nó đáng kiếp. Mày đau chứ đáng kiếp. Okay? And he says, my coming here has not been in vain. Thì cái lòng rất là hoan hỷ. You don't know how happy this guy was. Đó Bodhidharma rất là vui lòng. 9 years. Okay. Đời cái ông này 9 năm trời. He waited for his student for 9 years. To give him, why 9 years? Tại sao phải 9 năm trời? So that he passed the test. Đời 9 năm trời ông mới qua được cái thử thách. It takes enough blessings for him to pass the test. Ông ngồi ông đời như vậy, ông quỳ như vậy, ông tạo cái phước. 9 năm trời mới đủ phước. He had to kneel them for 9 years to have enough blessings to be taught. Quỳ 9 năm trời mới đủ phước mà được dạy. And nowadays people come and say, teach me. Bây giờ quý vị vào trong chùa này, thầy dạy tôi đi. Đấy, bây giờ thời buổi này như vậy đó. Thời xưa người ta phải quỳ 9 năm trời để đủ phước mà được dạy. They had to wait 9 years in order to have enough blessings to be taught. And nowadays people say, I'm so bored. I have nothing to do. Ngày thầy học trò thầy nói, còn nhàm chán, không có chuyện gì làm hết. Or somebody says, I have too much to do. Người nói, tôi nhiều chuyện quá đấy. Okay? Always complaining. Than phiền hoài. Okay? He says, my coming here has not been in vain, Bodhidharma says. Bodhidharma mừng vậy sao nói là cái chuyến đi này thiệt ra là không uổng, không phí công. Okay? And I finally met a person who dares pay a heavy price in order to seek the Dharma. Cuối cùng tôi gặp được một cái người mà sẵn sàng trả cái giá rất là đắt để mà cầu Pháp. Okay? And by the way, that's what it takes to be able to be taught the Dharma. Quý vị biết không? Cái đó là cái điều kiện để quý vị được dạy, được truyền cái Pháp. Sẵn sàng hy sinh tất cả để mà cầu Pháp. Okay? Shen Guang sacrificed everything to seek the Dharma. All right? Any questions? Yes. What's a precept knife? A precept knife? Precept knife is back then they have this tradition where after they receive the precepts, the monks would keep a knife called precept knife. Basically, they made an oath that they would rather kill themselves before they would break the precept. Câu hỏi là đời xưa đó là có cái truyền thống là
cái lưỡi dao của giới. Cái giới dao là cái gì? Giới dao đời xưa đó, khi mà các mấy ông thầy mấy ông cô họ thọ cái giới rồi, họ thọ kỳ theo giới đó, họ nói là tôi thà dùng cái dao này mà tự tử hơn là phạm cái giới. Okay, so it reminds us that I will not violate precepts. I'd rather die. I would rather kill myself than violate precepts. Hồi xưa như vậy đó. Okay, that's why they have this knife. Okay, and then it helps, make eating mangoes easier. Rồi cái dao như vậy sau này ăn xoài nó dễ hơn tí nữa. All right. Any other questions? So that's a rule of thumb, by the way. Đây là cái you hear the stories and we keep on repeating you the stories because we want to teach you have a few laughs, but also teach you the principle behind it. Mình kể chuyện cho vui, có hài cho vui, thì ra có cái ý nghĩa đó. Ý nghĩa là cái pháp mà nó cái tâm, phải có cái tâm cầu pháp, nó phải như vậy. So the mind that seeks the Dharma should have to be like that. Be prepared to pay a heavy price for it. Người này sẵn sàng trả một cái giá rất là đắt để học được cái pháp. Okay. All right. And number 42. Okay. And at that point, Bodhidharma taught Shen Guang the chant Dharma door and the mind seal. Hồi đó ngài Thần Quang thì Bồ Đề Đạt Ma mới dạy Thần Quang cái pháp tâm ấn. Okay, so that's what killed me when I read that part of Master Shen Guang's teaching. I told you before. Này, trước thầy kể cái chuyện này rồi đó, là thầy đọc thằng này thầy tôi bực dễ sợ. He says, Master Shen Guang says, Bodhidharma transmitted to Shangguan the mind seal Dharma. I say, what is it? Can you spell it out for me, please? Đọc cái phần này thầy bực dễ sợ. Nói, tại sao sư phụ không giảng dùng cho cái chi tiết, thêm chi tiết một tí. Cái pháp mà cái tâm ấn là cái gì vậy? Okay. But that's all we get. Thành ra cái hỏi chi mấy tổ sư gì mà dạy chừng đó thôi. So this mind seal here is the answer is, cái câu trả lời là it's only taught to patriarchs, not to idiots like me. Thành cái câu trả lời là tại sao không dạy cho chi tiết những pháp tâm ấn này, thì câu trả lời là cái tâm ấn này chỉ truyền cho tổ sư thôi, không phải truyền những người bai si lô cô như mình. Okay, that's why. All right, so we stop here today. Dừng lại ở đây. Any final questions? We still have one more minute, còn được 1 phút nữa. Có ai có thắc mắc gì không? Okay. And so the happy ending. So Shangguan finally was taught the mind seal Dharma. Thành quý vị thấy cái ngài Thần Quang sau cùng, sau khi khổ qua cái thử thách được thì được dạy cái pháp tâm ấn. And so that's when he finally got what he wanted. Nhờ vậy mà ngài đã đạt được cái theo cái mình mong cầu. All right. Any questions? Ai thắc mắc gì không? We're not here, we stop here. If not, we stop here today. And ý xin, in xin, cái này dĩ tâm, ấn tâm. This is the Dharma that uses the mind to certify the mind. Okay? Dùng cái tâm để mà chứng nhận cái tâm người kia. That is why it cannot be described. Vì vậy không thể mô tả được cho quý vị. It's only this mind to the other mind. Cái tâm này, dùng cái tâm này của mình để mà chứng nhận cái tâm người ta. Only these two people know. Hai người này biết thôi. No one else.
No one else is supposed to know. Người khác không có quyền biết. Alright? Okay. Stop here and do rebirth transference. Mình ngừng lại đây, chúng ta hướng công đức vãng sanh.